Hello everyone, it's nice to meet you again. Xin kính chào các quý vị, xin chào các em học sinh yêu quý. Rất vui được gặp lại các quý vị và các em trong chương trình học tiếng Anh trên truyền hình dành cho các em học sinh khối 12 do Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội phối hợp sản xuất cùng Đài Phát thanh và Truyền hình Hà Nội. In this lesson, you are going to learn Unit 9, Choosing a Career, Lesson 2, Language. In Lesson 2, Language, you are going to learn vocabulary, words and phrases related to the topic choosing a career. The second part, pronunciation, you are going to learn about unstressed words. And in part 3, grammar, you are going to learn about 3-part phrasal verbs and adverbial clauses. Trong bài học ngày hôm nay, chúng ta sẽ học 3 phần chính về từ vựng. Chúng ta sẽ học về các từ có liên quan đến chủ đề lựa chọn nghề nghiệp. Về phần phát âm, chúng ta sẽ học về những từ không được nhấn trọng âm trong câu. Và cuối cùng về phần ngữ pháp, chúng ta sẽ học 2 nội dung chính. Nội dung thứ nhất chính là các cụm động từ gồm có 3 thành tố. Và nội dung thứ hai đó chính là các mệnh đề trạng ngữ. Now let's start the lesson with this warm-up activity. I will give you some definition and some pictures, and you will have to find the words matching with the following definitions and pictures. These 6 words are the words you learn in Lesson 1, Getting Started. Are you ready? Now let's start. 1. A job or profession that you have been trained for and which you do for a long period of your life. Một danh từ chúng ta cần tìm ở đây đó là để chỉ một nghề hoặc một công việc mà các em đã được đào tạo và chúng ta sẽ làm nó trong một khoảng thời gian dài của cuộc đời mình. Đó chính là career, nghề nghiệp. Number 2 is a verb, to obtain or achieve something, especially after a lot of effort. Động từ thứ hai chúng ta cần tìm để chỉ đảm bảo, chắc chắn một việc gì đó, đặc biệt là sau khi chúng ta có rất nhiều nỗ lực. Đó chính là secure. Number 3, an adjective, continuing for only a limited period of time. Một tính từ để chỉ việc nó chỉ kéo dài trong một khoảng thời gian hạn định mà thôi. That is temporary. Number 4, a choice you can make in a particular situation. Từ thứ tư là một danh từ. Từ này diễn đạt một sự lựa chọn mà chúng ta có trong một tình huống cụ thể nào đó. That is option. Number 5, people who work in a particular company or are available to work in a country. Danh từ gì các em sẽ dùng để chỉ những người làm việc trong một công ty cụ thể nào đó hoặc là những người làm việc trong một quốc gia, và đó chính là workforce, lực lượng lao động. And the word number 6 is an opinion about what jobs and professional training might be suitable for someone. Danh từ số 6 chúng ta cần tìm đó là một từ để thể hiện quan điểm về một nghề hoặc một đào tạo nghề nào đó sẽ phù hợp với một người, và chính là career advice, tư vấn về nghề nghiệp. And now let's move to vocabulary exercise. Complete the sentences using the correct form of the words or phrases from activity 3 in Getting Started, page 48. Xin mời các em mở sách giáo khoa trang 48 và chúng ta cùng làm bài tập từ vựng. Bài tập này yêu cầu chúng ta hoàn thành các câu sử dụng dạng đúng của các từ mà chúng ta đã học trong hoạt động số 3 ở tiết Getting Started. 6 từ này chính là 6 từ chúng ta vừa ôn trong phần warm up, phần khởi động. And now, are you ready to start? Number 1, you can search for on some websites. Bạn có thể tìm kiếm cái gì trên một số trang web? Chúng ta vẫn còn nhớ Jim, bạn ấy đã tìm kiếm những tư vấn về nghề nghiệp trên các trang web, đúng không nhỉ? So the answer for number 1 is career advice. Number 2, she has just begun in teaching. Sau mạo từ chúng ta sẽ cần dùng một danh từ bắt đầu bằng một phụ âm, đúng không? Và chúng ta sẽ sử dụng từ gì để hoàn thành? Đáp án của cô là career. She has just begun a career in teaching. Cô ấy vừa mới bắt đầu sự nghiệp giảng dạy. 3. Some students in my class want to join the after school. Sau mạo từ the, chúng ta sẽ cần một danh từ và chúng ta chắc hẳn vẫn còn nhớ cụm từ ở trong đoạn hội thoại, đó là to join the workforce. To join the workforce means to work.
Một số bạn ở lớp tôi muốn đi làm ngay sau khi tốt nghiệp trung học. Number 4. University is not the only for school leavers to pursue further study. Sau cụm từ the only, ở đây chúng ta cũng cần một danh từ nữa. Và chúng ta sẽ hoàn thành câu này như thế nào? Trường đại học thì không phải là sự lựa chọn duy nhất, đúng không nhỉ? And the answer here is option. Trường đại học không phải là sự lựa chọn duy nhất cho các học sinh trung học phổ thông để có thể tiếp tục học ở bậc cao hơn. Number 5. You may want to consider work until you decide what you want to do. Từ cần điền ở câu số 5, chúng ta cần tìm một từ để bổ nghĩa cho danh từ work, chính là tính từ temporary. Bạn có thể cân nhắc làm một công việc tạm thời cho tới tận khi bạn đưa ra quyết định chắc chắn bạn muốn làm gì. Number 6. He has finished his A-levels and has a place for himself at a law school. Chúng ta chỉ còn động từ secure mà thôi, đảm bảo chắc chắn việc gì. Và với từ has, chúng ta biết rằng chúng ta sẽ phải dùng dạng quá khứ phân tử của từ này để có thời hiện đại hoàn thành. So we have, he has finished his A-levels and has secured a place for himself at a law school. Anh ấy đã hoàn thành chương trình A-level và đảm bảo chắc chắn sẽ được nhận vào trường đại học luật. And now let's move to part 2, pronunciation, sentence stressed. In Unit 8, you have learned about stressed words in a sentence. And now in Unit 9, you are going to learn about unstressed words in a sentence. Trong bài số 8, các em đã học về những từ chứa trọng âm trong câu. Còn trong bài học này, bài số 9, chúng ta sẽ xem những từ gì sẽ không chứa trọng âm trong câu nhé. One thing should be noted is that there is no stress on most function words in a sentence. Và một điểm cần lưu ý đó là các từ chức năng sẽ không chứa trọng âm ở trong câu. So what are they? Look at this table about unstressed words. 1. Articles. Trong câu, những từ sau sẽ không chứa trọng âm. Thứ nhất, đó chính là các mạo từ a, an or the. 2. Prepositions. Tiếp đó sẽ là các giới từ. 3. Pronouns like I, you, we and me, you, them. Các đại từ nhân xưng đóng vai trò chủ ngữ và tân ngữ trong câu. 4. Possessive adjectives. Các tính từ sở hữu. 5. Forms of the verb be. Các dạng của động từ to be. 6. The expressions there is, there are. Các cụm từ có một hay là có nhiều. 7. The to before a verb. Từ to khi đứng trước một động từ nào đó. 8. Relative pronouns in the middle of a sentence. Các đại từ quan hệ khi đứng giữa câu. Number 9. Demonstrative adjectives followed by a noun. Các tính từ chỉ định như là this, that mà theo sau đó là một danh từ cũng không chứa trọng âm. Number 10. Auxiliary verbs. Các trợ động từ. 11. Modals. Các động từ khuyết thiếu. And others. Conjunctions like and, but, or because. Now, let's move on to the pronunciation exercise. Listen to part of the conversation in getting started again and underline the words that are unstressed. Chúng ta cùng làm bài tập phát âm trang 48. Trong bài tập này, chúng ta được yêu cầu hãy nghe lại một phần của đoạn hội thoại giữa Jim và Mike, đoạn hội thoại mà chúng ta đã học trong tiết Getting Started. Chúng ta hãy gạch chân những từ không chứa trọng âm trong đoạn hội thoại này nhé. What kind of job are you looking for? I'm looking for work in marketing companies. I'd love to do smartphone marketing. I see. You want to gain work experience and save up some money for university. Exactly. I've secured a university place to study economics. And how about you? What kind of career are you looking for, Mai? Well, I'd love to work in a hospital. I want to become a doctor. Then you'll have to study medicine. And now, let's check. Chúng ta hãy cùng kiểm tra lại các em đã gạch chân đúng dưới những từ không chứa trọng âm không nhé? What kind of job are you looking for? I'm looking for work in marketing companies. I'd love to do smartphone marketing. I see. You want to gain work experience and save up some money for university. Exactly. I've secured a university place to study economics. And how about you? What kind of career are you looking for, Mai? Well,
I'd love to work in a hospital. I want to become a doctor. Then you'll have to study medicine. And now let's move to part 3, grammar. In the first part, you are going to learn about 3-part phrasal verbs. Chúng ta cùng chuyển sang phần ngữ pháp. Trong phần đầu tiên, chúng ta sẽ học về các cụm động từ gồm có 3 thành tố. Look again at Jim's sentence. I don't know, so I'm searching for websites offering career advice so that I can come up with a plan. Tôi cũng không rõ nữa, nên tôi đang tìm kiếm những trang web cung cấp những lời khuyên, những lời tư vấn về việc làm để tôi có thể đi đến một quyết định cho riêng mình. Trong câu nói này, Jim đã sử dụng cụm động từ come up with, nghĩ ra, nảy ra. What about Mai? I'm looking forward to the exam results from the English Language Center at the British Council. Còn Mai, khi thể hiện việc bạn ấy đang rất nóng lòng muốn nhận được kết quả của kỳ thi IELTS từ Trung tâm Ngoại ngữ của Hội đồng Anh thì bạn ấy đã dùng cụm từ look forward to. So you can see that 3 parts phrasal verb consist of a verb, an adverb, particle and a preposition. Như vậy, các em có thể thấy các cụm động từ gồm có 3 thành tố sẽ được cấu tạo từ một động từ một trạng từ và một giới từ. Now let's move on to exercise 1. Match the phrasal verbs in column A with their meanings in column B, page 48. Trong bài tập số 1 trang 48, các em được yêu cầu hãy ghép các cụm động từ ở cột A với nghĩa của chúng ở cột B. But you know that it's so difficult to guess the meaning of each phrasal verb basing on its parts. Tuy nhiên, không phải dễ dàng gì để chúng ta có thể đoán được nghĩa của các cụm động từ căn cứ trên các thành tố của nó. So to help you, I will give you a picture and an example so that you can guess the meaning of each phrasal verb more easily. Number 1, this is Mark. He started writing his annual report before the meeting. And after the meeting, Mark went on with his annual report. You can match with G, continue. Như vậy chúng ta có go on with, chính là continue, tiếp tục. Number 2, this is Jim. He's very efficient. He works really fast and effectively. His colleagues have to try hard to keep up with him. Hãy nhìn bức tranh về Jim nhé. Anh ấy làm việc rất nhanh và hiệu quả và các đồng nghiệp của anh ấy đã phải cố gắng rất nhiều mới có thể theo kịp, đuổi kịp được anh ấy. So keep up with, you can match with H, maintain pace with, đuổi kịp hoặc là duy trì tốc độ với ai đó. Number 3, this is Helen. Now she's a teacher. And Helen is thinking back on her part-time jobs when she was a student. Bây giờ thì Helen đã là một giáo viên rồi, nhưng các bạn có thể thấy cô ấy đang ngồi suy nghĩ lại về những công việc bán thời gian mà cô ấy đã làm khi còn là sinh viên. So you can see that think back on can match with I, recall. Number 4, this is Jim. He used to be a naughty boy when he was small, and Jim used to talk back to his mother like in the picture. So you have talk back to can match with J, answer impolitely. 5. Due to financial difficulties, Mary had to drop out of university after the first year. Vì những khó khăn về tài chính, Mary đã không thể tiếp tục học đại học và cô ấy đã phải nghỉ học chỉ sau năm thứ nhất thôi. So drop out of, you can match with A, leave or give up. 6. George's new colleague dropped in on him when he was in hospital. Drop in on, you can match with B, pay a short visit to somebody. Có nghĩa là ghé thăm ai đó và thông thường là không báo trước. Number 7, Peter was late for work today because his car ran out of petrol. Ngày hôm nay, Peter đã đi làm muộn vì xe của anh ấy hết xăng. So you have the phrasal verb run out of, the same meaning with have none left. Number 8. Oh, your neighbors are so noisy. I don't know how you put up with them. Ôi, hàng xóm của bạn ồn ào quá. Họ chơi nhạc to đến như vậy. Tôi không thể hiểu tại sao bạn có thể chịu đựng được họ. Put up with means D, tolerate. Number 9. The company is trying to cut down on its expenses on advertising and marketing. Công ty đang cố gắng cắt giảm chi phí về quảng cáo và tiếp thị. So cut down on means
reduce, cắt giảm. Number 10, look at the picture of my cousins and me. I get on well with my cousins. Tôi sống rất hòa thuận hoặc là có mối quan hệ rất là tốt với các anh chị em họ. So get on with means have a good relationship with someone. Now let's look back. Do you remember the meanings of these phrasal verbs? 1. Go on with means continue. 2. Keep up with means maintain pace with. 3. Think back on means recall. 4. Talk back to means answer impolitely. 5. Drop out of means leave or give up. Drop in on means pay a short visit to. 7. Run out of have none left. 8. Put up with tolerate. 9. Cut down on reduce. And 10. Get on with means have a good relationship with someone. Can you remember the meanings of these phrasal verbs? Now let's move on to exercise 2. Complete each sentence using the correct form of a phrasal verbs in exercise 1. You don't need to use all the verbs. Trong bài tập số 2 trang 48, các em được yêu cầu hãy hoàn thành các câu sau và sử dụng dạng đúng của một cụm động từ trong bài số 1. Now let's start. 1. I hope none of my friends school this term. Tôi hy vọng rằng sẽ không bạn nào trong lớp của tôi sẽ phải trường vào học kỳ này. Và với câu này chúng ta sẽ nghĩ đến cụm động từ gì? Đó chính là drop out of, đúng không nhỉ? And we have I hope none of my friends will drop out of school this term. 2. John often asks without warning. Without warning, không báo trước, chính là một gợi ý để chúng ta sẽ sử dụng cụm động từ ghé thăm, phải không? Và với trạng từ chỉ mức độ thường xuyên often, chúng ta lưu ý hãy dùng ở thời hiện tại đơn. So number 2 you have John often drops in on us without warning. John thường ghé thăm chúng tôi mà không báo trước. Number 3, the government is trying not to the money they are spending on vocational training. Chính phủ đang cố gắng không số kinh phí mà họ chi cho đào tạo nghề. Trong câu này chúng ta sẽ nghĩ đến động từ gì? Chính là cụm động từ cut down on, cắt giảm. And we have the government is trying not to cut down on the money they are spending on vocational training. 4. David doesn't, his wife, they are always arguing. Với động từ argue, tranh luận, tranh cãi, và động từ này được dùng ở thời hiện tại tiếp diễn với từ always, thể hiện một lời phàn nàn, đúng không? Họ lúc nào cũng tranh luận và nói về một mối quan hệ. Chúng ta sẽ sử dụng cụm từ gì? Chính là get on with. So number 4 we have David doesn't get on with his wife. They are always arguing. 5. Linda was about to take a part-time job, but she decided to her studies. Linda đã định làm một công việc bán thời gian, nhưng sau đó cô ấy lại quyết định sự nghiệp học hành, và chúng ta sẽ dùng một cụm từ tiếp tục, đúng không nhỉ? Đó chính là go on with. So number 5 we have Linda was about to take a part-time job, but she decided to go on with her studies. 6. Hoa is a brilliant student. It's difficult to her if you don't try very hard. Hoa là một học sinh rất xuất sắc và rất khó để có thể bạn ấy nếu bạn không nỗ lực hết sức. Và chúng ta sẽ dùng cụm từ theo kịp, đuổi kịp, đó chính là keep up with. 7. I usually my childhood with great pleasure. Với từ childhood, tuổi thơ, thì chúng ta sẽ nghĩ lại những gì đã diễn ra và chúng ta sẽ dùng cụm từ think back on. Tôi thường nghĩ lại về thời thơ ấu với niềm vui sướng. Number 8. The trainee, his trainer and was kicked out of the group. Người học viên đã làm gì với huấn luyện viên của mình? Và đó là lý do tại sao cậu ấy đã bị đuổi ra khỏi nhóm. Kick out of, đuổi ra khỏi. Và rõ ràng cậu ta đã có một hành động xấu, đó chính là cãi lại. Và động từ was kicked out of được dùng ở thời quá khứ đơn. Như vậy,
Cụm động từ talk back on chúng ta cũng dùng quá khứ đơn. So you have number 8. The trainee talked back on his trainer and was kicked out of the group. Now let's move to part 2, adverbial clauses. An adverbial clause is a dependent clause that functions as an adverb. Chắc hẳn chúng ta vẫn còn nhớ định nghĩa về mệnh đề trạng ngữ. Một mệnh đề trạng ngữ là một mệnh đề phụ thuộc và nó đóng vai trò như một trạng từ. A clause consists of a subject and a verb. Chúng ta cần nhớ một mệnh đề sẽ gồm có một chủ ngữ và một động từ. Vậy thế nào là dependent clause? Vậy thế nào là mệnh đề phụ thuộc? Look at this sentence. If I get a band score of 6.5, I will apply for a scholarship and study in the UK. Nếu tớ đạt được 6.5 IELTS, tớ sẽ nộp đơn xin học bổng và đi học ở Anh. In this sentence, if I get a band score of 6.5 is a dependent clause, and this can't stand alone as a sentence. And the clause, I will apply for a scholarship and study in the UK. Mệnh đề thứ hai lại là mệnh đề độc lập mà chúng ta hay gọi nó là mệnh đề chính. Mệnh đề này lại hoàn toàn có thể đứng độc lập như một câu. In this lesson, you are going to learn 4 types of adverbial clauses. Adverbial clause of condition, comparison, manner, and results. Now let's start with the first type of adverbial clause. Adverbial clause of condition introduces a hypothesis or condition, real or imagined. Mệnh đề trạng ngữ điều kiện dùng để đưa ra một giả thuyết hoặc là một điều kiện nào đó, và điều kiện này có thể là có thật hoặc là không có thật. Beginning with subordinate conjunctions such as if or unless. Và mệnh đề điều kiện if sẽ được bắt đầu bằng liên từ phụ thuộc nếu hoặc là trừ khi. Look at these examples. If my brother studies hard, he will win the scholarship to his dream university. Nếu anh trai tôi học hành chăm chỉ thì anh ấy sẽ có thể giành được học bổng vào trường đại học mà anh ấy mơ ước. Trong câu này chúng ta có mệnh đề điều kiện if my brother studies hard bắt đầu bằng liên từ phụ thuộc if. You can say this sentence in another way. Unless my brother studies hard, he won't win the scholarship to his dream university. Câu này chúng ta cũng có thể viết bằng từ unless, đúng không nhỉ? Và chúng ta lưu ý là unless bằng if not. Number 2, adverbial clause of comparison compares a skill, size or amount. Loại mệnh đề trạng ngữ thứ hai mà chúng ta sẽ học đó là mệnh đề trạng ngữ so sánh, được dùng để so sánh một kỹ năng, được so sánh về kích thước hoặc là số lượng, và chúng thường bắt đầu bằng những liên từ phụ thuộc như là than, ss or s. Let's look at the examples. Choosing a career is easier than I thought, thanks to the support of the career advisor. Lựa chọn một nghề đã dễ dàng hơn là tớ nghĩ nhờ có sự trợ giúp của nhân viên tư vấn về nghề nghiệp. Trong câu này, chúng ta có thể thấy mệnh đề trạng ngữ so sánh than I thought và bắt đầu bằng than. And look at the second example. Linda doesn't work as or so hard as her sister does. Linda không làm việc chăm chỉ như chị gái của cô ấy. Trong câu này, người ta lại dùng mệnh đề trạng ngữ s, sử dụng với loại so sánh ngang bằng, đúng không nhỉ? Và qua phần này, chúng ta cũng ghi nhớ các cấu trúc về so sánh hơn kém và ngang bằng mà cô đã chiếu trên màn hình nhé. And now let's move to type 3. Adverbial clause of manner states how something is done. Mệnh đề trạng ngữ thứ ba mà chúng ta học ngày hôm nay đó là mệnh đề trạng ngữ chỉ cách thức, cho chúng ta thấy một việc được thực hiện như thế nào. Beginning with subordinate conjunctions such as if or as those. Mệnh đề trạng ngữ loại này sẽ sử dụng các liên từ phụ thuộc như là as if hoặc là as though, cứ như thể là, cứ như là. Look at these examples. He acts as if it were or it was a joke. Anh ấy cư xử như việc đó là một trò đùa vậy. Number 2. The manager walked past as if he hadn't seen them. Người quản lý đã đi qua và cứ như là ông ấy đã không nhìn thấy họ.
Chúng ta lưu ý với các mệnh đề bắt đầu bằng as if hoặc as though, do chúng ta đưa ra một lời giả định nên thời của động từ ở trong các mệnh đề này thường sẽ lùi một thời so với mệnh đề chính. And number 4, adverbial clause of result indicates the results of an event. Cuối cùng, đúng như tên gọi của nó, mệnh đề trạng ngữ kết quả cho chúng ta thấy kết quả của một sự việc nào đó. Beginning with subordinate conjunctions such as so that or such that. Loại mệnh đề trạng ngữ này sẽ bắt đầu với những từ so that và such that, khá quen thuộc với chúng ta đúng không nhỉ? Quá đến nỗi mà. Look at the examples. His CV was so impressive that he was shortlisted for the interview. Sơ yếu lý lịch của anh ấy đã rất ấn tượng, do vậy anh ấy đã được lựa chọn vào vòng phỏng vấn. And you can write this sentence in another way. It was such an impressive CV that he was shortlisted for the interview. And look again at the form. Chúng ta cùng nhìn lại công thức của so that và such that. Chúng ta cùng nhìn lại các loại mệnh đề trạng ngữ mà cô đã giới thiệu trong tiết này. Trước tiên là mệnh đề trạng ngữ điều kiện sẽ bắt đầu bằng if hoặc là unless. Adverbial clause of comparison with than or as. Mệnh đề trạng ngữ so sánh sẽ bắt đầu bằng các liên từ như là than hoặc là as. Adverbial clause of manner start with as if or as though. Mệnh đề trạng ngữ chỉ cách thức sẽ sử dụng as if hoặc as though. And adverbial clause of results start with so that or such that. Và các mệnh đề trạng ngữ chỉ kết quả thì sẽ sử dụng các liên từ so that hoặc là such that. Now let's move on to exercise 4, page 49. Combine each pair of simple sentences into one complex sentence containing an adverbial clause. Trong bài tập số 4 trang 49, sách giáo khoa, các em được yêu cầu hãy nối hai câu đơn thành một câu phức sử dụng mệnh đề trạng ngữ và chúng ta hãy sử dụng các từ được cho nhé. 1. Don't be late for work. You may lose your job. Đừng đi làm muộn nhé. Bạn có thể bị mất việc đấy. Với từ if được cho, chúng ta sẽ sử dụng loại mệnh đề trạng ngữ gì nhỉ? Chính xác, đó là mệnh đề trạng ngữ chỉ điều kiện. Câu này đưa ra một điều kiện hoàn toàn có thật. Như vậy chúng ta sẽ sử dụng câu điều kiện loại 1 đúng không? If you are late for work, you may lose your job. 2. Factory workers work hard. Secondary school students also work hard. And we have as. Với hai từ gợi ý này, chúng ta sẽ cần sử dụng mệnh đề trạng ngữ, so sánh, ngang bằng. And we have secondary school students work as hard as factory workers do. Number 3. Linda was offered a very good job. Linda didn't hesitate to accept it. Linda đã được mời làm một công việc rất hấp dẫn và cô ấy đã không ngại ngần chấp nhận công việc này. Such that. Chúng ta sẽ sử dụng mệnh đề trạng ngữ kết quả đúng không nhỉ? So you have Linda was offered such a good job that she didn't hesitate to accept it. 4. You must tell me everything, otherwise I will not be able to help you. Bạn cần phải nói với tôi tất cả mọi chuyện, nếu không thì tôi sẽ không thể giúp đỡ bạn đâu. Với từ gợi ý if, chúng ta lại tiếp tục sử dụng mệnh đề trạng ngữ điều kiện để thể hiện một điều kiện hoàn toàn có thật với câu điều kiện loại 1 đúng không? If you do not tell me everything, I will not be able to help you. 5. The lab instructor had told us the right way to mix the chemicals. We mixed the chemicals the same way. Nhân viên phòng thí nghiệm đã hướng dẫn chúng tôi cách chính xác để có thể pha trộn các chất hóa học với nhau và chúng tôi đã pha các chất hóa học theo đúng cách đó. Exactly as, chính xác như là. What is your sentence? Look at my sentence. We mixed the chemicals exactly as the lab instructor had told us to. And now let's move on to further practice. You are going to watch a clip about Paul. Look at the picture. This is Paul and his old manager. Can you guess
about the relationship between Paul and his old manager. Hãy nhìn vào tranh giữa Paul và người quản lý cũ của anh ấy. Chúng ta có thể đoán xem mối quan hệ của họ thế nào. And look at this new manager. Can you guess about the content of the clip? Các em có thể đoán ra nội dung của đoạn phim ngắn chúng ta sẽ xem không? Now, watch the clip and complete the sentences with three-part phrasal verbs and adverbial clauses. Chúng ta hãy xem đoạn phim ngắn và hoàn thành các câu sử dụng những cụm động từ gồm có 3 thành tố và các mệnh đề trạng ngữ nhé. Before watching, spend some minutes reading these sentences. Trước khi xem, chúng ta hãy dành một chút thời gian để đọc các câu sau. Chúng ta hãy đưa ra lời phỏng đoán, chúng ta có thể sử dụng mệnh đề trạng ngữ nào hoặc là cụm động từ nào để hoàn thành câu nhé. Now, let's watch the clip. I quit my job last week. I didn't get on with my boss very well, and I ran out of patience. He used to have me do my projects over many times. I just couldn't put up with all the hard work. Paul, I'm so glad I've run into you. Hi, Jessica. Did you hear about the boss? We're going to have a new manager next week. I actually met him last year. He respects people and never looks down on anyone. He will take over the responsibility of the company. Everyone says he will bring about a big change in the company. Really? I didn't know that. You can apply again for the job if you like. The company will take on new employees over the next 2 months. Okay, thanks for the good news, but I have to think about this. We used to be such a great team. You always came up with wonderful ideas and solutions. When nobody knew the answer, you would figure out what to do right away. You know that many colleagues look up to you. You really cheered me up. We were a great team indeed. Number 1, we have Paul didn't get on with his old manager very well and he ran out of patience. 2, he couldn't put up with all that hard work. 3, the new manager respects people and never looks down on anyone. 4, Paul can apply again for the job if he likes. 5, he always comes up with wonderful ideas and solutions. 6, his colleagues look up to him. Như vậy, chúng ta đã tìm được các cụm động từ, trong đó có những cụm động từ chúng ta đã học. Get on with, run out of, put up with, or come up with, đúng không nhỉ? Và trong phần này, ở câu 3, chúng ta gặp một cụm động từ mới, look down on. Các em có thể đoán nghĩa của cụm động từ này không? Đó chính là coi thường ai. And look up to in number 6. Và cụm động từ look up to chính là tôn trọng ai đó. Chúng ta chỉ tìm được duy nhất một mệnh đề trạng ngữ, đó là if he like. Paul có thể nộp đơn xin làm việc lại nếu anh ấy muốn. Đây chính là cụm mệnh đề trạng ngữ điều kiện, phải không? At home, 1. Please review 3-part phrasal verbs and adverbial clauses. 2. Do exercise 3 in page 49 in your student book and exercise 3 and 4 page 29 in your workbook. Để củng cố những nội dung mà các em đã học ngày hôm nay, về nhà chúng ta hãy ôn tập lại lý thuyết về 2 nội dung ngữ pháp rất quan trọng. Đó là các cụm động từ gồm 3 thành tố và các mệnh đề trạng ngữ. Và hãy làm các bài tập trong sách giáo khoa và trong sách bài tập nhé. That is the end of our lesson. Thank you very much for your attention. Goodbye